Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi kẹp nách rất dễ thương. Các bạn nhìn này chỉ là những cái mũi đơn giản thôi, chúng ta chỉ cần một cuộn sợi dệt và một cái nắp gài như thế này. Cuộn sợi dệt mà các bạn đi xong thì chúng ta sẽ còn lại một ít như thế này. Chưa tới một cuộn sợi dệt luôn đó các bạn. Mình móc sợi dệt trơn á các bạn thì còn dư như thế này, nhưng em túi màu đen là sợi dệt kim tuyến thì các bạn phải hơn một cuộn một chút mới đủ chiếc túi này các bạn. Chiếc túi này là sợi dệt kim tuyến. Nếu mà chúng ta sử dụng sợi dệt kim tuyến thì các bạn phải chuẩn bị hơn một cuộn ha. Rất dễ thực hiện và cũng thao tác nhanh lắm các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị một cuộn sợi dệt nè, một cái nắp gài, kim móc 3.0 để mình móc cái phần sợi dệt nè, và các bạn cũng chuẩn bị một kim móc 3.5 để chúng ta sắp đôi cái sợi dệt lại, các bạn đi phần quai ha. Mình tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn mã thuật nè, sau đó các bạn sẽ gầy lên 31 bính. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi chúng ta lên 31 bính nha các bạn. Được 31 bính rồi các bạn, bây giờ mình sẽ lên một bính nữa. Sau đó các bạn quay lại đâm kim vào bính số 30. Các bạn nhớ là đâm kim qua hai sợi như thế này. Đây một sợi nè, và một sợi ở phía sau cái sợi vắt ngang đó, các bạn đâm kim qua hai sợi đó luôn. Các bạn đừng có đâm kim qua một sợi như thế này, nó sẽ tạo một cái khoảng trống không đẹp ha. Các bạn đâm kim qua hai sợi luôn. Rồi, mình sẽ đi hai mũi đơn chung chân. Mũi đơn thứ nhất nè, mũi đơn thứ hai. Rồi, các bạn sẽ dùng kim đánh dấu ở mũi đơn thứ hai này. Ở phần đầu này chúng ta sẽ đi 4 mũi, nhưng mà mình đi trước 2 mũi. Rồi cuối hàng mình sẽ đi thêm 2 mũi vào đây nữa nha các bạn. Tiếp tục các bạn sẽ đi 29 mũi đơn, mỗi mũi một chân, một hàng như thế này. Đó, các bạn đi đến cuối hàng này còn một bính cuối cùng này, chúng ta sẽ đi 4 mũi chung chân ha. Bây giờ mình sẽ đi một hàng 29 mũi đơn. 1, các bạn cũng đâm kim qua hai sợi như vậy ha. 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn đi 29 mũi đơn ha. Chúng ta gặp nhau ở cuối hàng như thế này, và mình đi 4 mũi chung chân vào đây. Các bạn đi được 28 mũi rồi, bây giờ đến cuối hàng nè. Chúng ta đi 4 mũi chung chân, các bạn cũng nhớ đâm kim qua hai sợi nè. Đây. Mũi thứ nhất nè. Mũi thứ hai. Rồi các bạn vắt chỉ qua. Chúng ta đi 2 mũi nữa. Mũi thứ ba. Rồi các bạn nẹp cái đầu sợi chỉ này vào. Mũi thứ tư. Rồi. Các bạn sẽ dùng kim đánh dấu 4 mũi cuối như thế này để hàng sau chúng ta tăng đó các bạn. 4 mũi lên thành 8 mũi. Mình đi mũi V. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đi một hàng 29 mũi đơn. Mũi thứ nhất nè. Mũi thứ hai. Mũi thứ ba. Mũi thứ tư. Rồi các bạn đi 29 mũi một hàng ha. Đến cuối hàng này chúng ta gặp nhau để mình đi thêm 2 mũi nữa chung chân vào mũi đầu tiên chúng ta đi đó. Mình đi một hàng 29 mũi đơn rồi. Bây giờ đến mũi cuối cùng này các bạn đi thêm 2 mũi đơn nữa chung chân vào đây. Để thành mỗi một đầu chúng ta sẽ có 4 mũi đơn. Các bạn kết hàng luôn ha. Mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên đó. Đây. 1, 2, 3, 4. Ở vị trí này là mình kết hàng nha các bạn. Rồi, các bạn lên vòng 2. Chúng ta lên một bính, sau đó các bạn sẽ đi
2 mũi đơn chung chân, mình đi mũi V đó các bạn. Sau khi mình đi xong thì các bạn sẽ có ở phần đầu này là 8 mũi hen. Gỡ kim đánh dấu ra, mình sẽ đi 2 mũi đơn chung chân vào đây nữa. Các bạn đánh dấu trở lại. Rồi bây giờ mình lại đi một hàng 29 mũi đơn. Rồi các bạn đi đến cuối hàng. Đến kim đánh dấu này chúng ta gặp nhau ha. Rồi bây giờ đến phần đầu này các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình sẽ đi mũi V. 4 mũi này mình đi mũi V để thành 8 mũi nè. 1 mũi, 2 mũi đơn chung chân. Các bạn đánh dấu trở lại ha. Rồi, mũi thứ hai nè. Các bạn đi mũi V là 2 mũi đơn chung chân. Mũi tiếp theo cũng y như vậy. 2 mũi đơn chung chân. Gỡ kim đánh dấu ra. Mình cũng đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi, ở phần đầu là các bạn đã có 8 mũi đơn rồi. Mình đánh dấu trở lại. Các bạn đi một hàng 29 mũi đơn. Mỗi mũi một chân nè. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn đi 29 mũi đơn nha. Đến cuối hàng chúng ta gặp nhau ha. Rồi đến cuối hàng các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi 2 mũi V nữa các bạn. Một mũi nè, 2 mũi đơn chung chân, gọi là mũi V đó các bạn. Mình đánh dấu trở lại. Rồi các bạn lại đi 2 mũi đơn chung chân tiếp. Sau đó các bạn kết vòng, mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên nè, các bạn kéo chỉ trượt lên. Các bạn lên hàng thứ 3. Mình lên một bính và các bạn sẽ đi 1X 1V. 1X là mỗi mũi một chân, V là các bạn đi 2 mũi chung chân. Mình đi mũi X trước. Tiếp tục mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Rồi chúng ta lặp lại 1X 1V nữa. 1X nè, 1V nè. Rồi các bạn đánh dấu trở lại. Sau đó các bạn đi một hàng 29 mũi đơn. Rồi các bạn đi đến phần đầu này chúng ta gỡ kim đánh dấu ra, mình cũng đi là 1X 1V, 1X 1V, 1X 1V, 1X 1V. Rồi các bạn đi 29 mũi đơn. Đến kim đánh dấu này các bạn cũng đi 1X 1V, 1X 1V. Rồi mình kết vòng. Rồi chúng ta cùng thao tác nha các bạn, đến cuối vòng 3 chúng ta gặp nhau. Rồi khi các bạn đến cuối vòng 3 thì mình kết vòng bằng một mũi trượt và mình lên vòng 4 các bạn. Các bạn lên một bính. Các bạn sẽ đi là 2X 1V. 1X nè, 2X và các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Tiếp tục chúng ta lặp lại. 2X 1V, 1X rồi. 2X rồi tới mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Sau đó các bạn dùng kim đánh dấu trở lại. Rồi các bạn sẽ đi 29 mũi đơn. Đến phần đầu này các bạn cũng sẽ đi là 2X 1V là 1X, 2X nè, tới mũi V các bạn tăng. Để mình chỉ các bạn. Ví dụ như các bạn có quên, mình không biết tăng ở vị trí nào thì chỉ cần ra vòng ngoài, các bạn cứ đi mũi X đến vị trí mũi V nè. Mũi tăng nè. Thì các bạn sẽ tăng. Rồi, đến đây chúng ta cũng tăng nè. Đến đây tăng. Rồi đến ngay vị trí kim đánh dấu các bạn cũng tăng, có nghĩa là ở phần đầu này các bạn tăng làm sao để mỗi một vòng chúng ta đều tăng lên 4 mũi. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi hàng ngang ở bên trái và bên phải, mỗi bên mình đều đi 29 mũi nha các bạn. Đến cuối hàng mình cũng đi là 2X 1V nè, 1X 2X mũi V, 1X 2X mũi V. Các bạn nhẩm như vậy thì khi các bạn nhìn lên nè, ở vị trí mũi tăng nè, các bạn sẽ đi mũi V nè. Rồi chúng ta thao tác nha các bạn, đến cuối vòng 4 chúng ta gặp nhau. Cuối vòng 4 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt lên vòng 5. Vòng 5 này thì các bạn sẽ tăng ở hai đầu này, các bạn tăng 3 mũi thôi. Mình không có đi theo quy luật là 3X 1V nữa, mà bây giờ các bạn sẽ đánh dấu ở những vị trí chúng ta tăng nè. Ở hai bên nè, là các bạn cũng đi 29 mũi đơn. Bên trái và bên phải chúng ta đều đi như vậy ha. Bây giờ các bạn sẽ tăng ở những vị trí như thế này nè.
ở ngay vị trí kết vòng này các bạn sẽ tăng 1 mũi và hai bên đây các bạn tăng mỗi bên 1 mũi nữa. Để tổng số mũi xung quanh chân đế sau khi các bạn đi xong là chúng ta sẽ có 96 mũi. Hiện tại là đến vòng 4 thì các bạn có 90 mũi rồi. Mình tăng 6 mũi nữa thành 96 mũi để chia hết cho 3. Do mình đi cái mũi vắt chéo nó, một cụm như vậy thì sẽ là 3 mũi. Thì các bạn tính số mũi như thế nào để xung quanh chân đế là một số mà chia hết cho 3. Rồi hiện tại là 90. Nhưng mà cái chân đế này nó hơi bé, các bạn đi tăng thêm một vòng nữa. Thì một vòng nữa nếu mà các bạn đi theo quy luật nó sẽ tăng 8 mũi. Bây giờ các bạn tăng 6 mũi thôi. Ở hai đầu mỗi đầu mình tăng 3 mũi. Rồi bây giờ các bạn đi như thế này. Các bạn kết vòng bằng một mũi trượt nha. Mình đang lên vòng 5 đấy các bạn. Các bạn lên một bính. Rồi các bạn đi ngay vị trí này nè. Các bạn sẽ đi mũi về, 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn sẽ đi là 1 2 3. Sau đó các bạn tăng. Mình đi mũi V nè. Rồi các bạn đi. Lúc này ở vị trí này mình không còn tăng nữa mà các bạn đã tăng ở vị trí đây một mũi, ngay đầu hàng một mũi và cuối hàng chúng ta tăng một mũi nữa. Rồi các bạn không cần sử dụng kim đánh dấu nữa, chúng ta sẽ đi một hơi đến vị trí kim đánh dấu ở đầu này nè. Các bạn đi đến đây thì chúng ta gặp nhau ha. Rồi đến phần kim đánh dấu này các bạn gỡ ra nè. Mình tăng ở vị trí đây nè các bạn. Một mũi nè. Mũi thứ hai các bạn tăng vị trí đây và mũi thứ ba mình tăng ở vị trí này. Rồi bây giờ các bạn đi nè. Ở vòng 5 này thì các bạn cứ tăng ở những cái vị trí như thế này thì mình không theo quy luật nào hết. Các bạn cứ tăng ở phần đầu này 3 mũi là được ha. Mình cân đối ở những cái điểm khuyết thì mình sẽ tăng lên. Ví dụ ở đây nè. Nó không có được tròn thì các bạn tăng lên và tăng ở phần đầu. Rồi bây giờ mình tăng là các bạn đi 2 mũi đơn chung chân nè. Sau đó các bạn đi đến ở khoảng giữa. Rồi chúng ta tăng nè. Các bạn đi đến đây. Tức là khi các bạn tăng xong, chúng ta đi 3 mũi đơn, rồi tới mũi về, 3 mũi đơn, tới mũi về. Rồi, các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn đi một hơi, lúc này không còn tăng nữa. Đi đến đây. Các bạn chỉ tăng ở vị trí này một mũi nữa là xong. Rồi, chúng ta thao tác nha các bạn. Rồi, sau khi các bạn kết thúc vòng 5, thì chúng ta sẽ lên cái phần thân và mình sẽ đi hoa văn các bạn. Bây giờ các bạn sẽ lên 3 bính. Rồi, các bạn sẽ đi 2 mũi kép đơn. Mình quấn chỉ nè. Các bạn đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Còn chân mũi các bạn vừa trượt đó, chúng ta sẽ đi sau ha. Rồi các bạn đi một sợi thôi. Các bạn đâm kim vào một sợi. Mình đi 2 mũi kép đơn liên tục. 1 mũi kép đơn rồi. Mũi kép đơn thứ 2. Rồi, sau đó các bạn quấn chỉ. Các bạn quay lại đâm kim vào chân mũi mà mình trượt đó. Các bạn sẽ đi 1 mũi nữa kép. Các bạn sẽ đâm kim xuống vị trí này. Các bạn kéo chỉ lên. Và các bạn kéo dài ra chút xíu. Trên kim có 3 sợi như thế này. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi tiếp tục. Các bạn sẽ quấn chỉ nè. Mình bỏ một chân mũi. Các bạn đi 2 mũi kép đơn liên tục. Các bạn thấy mình bỏ một chân mũi ở vị trí này nè. Đó. Rồi. Các bạn đi 2 mũi kép đơn liên tục nè. Đâm kim vào một sợi hả các bạn. Cái phần này mình cũng đâm kim vào một sợi thôi. Các bạn quấn chỉ nè. Đâm kim một sợi thôi nè. Kéo chỉ lên. Kéo dài ra. Rồi. Mình bỏ cái chân mũi này. Đây, ngay vị trí này nè. Các bạn đi 2 mũi kép đơn liên tục. Mũi kép đơn thứ nhất nè. Mũi kép đơn thứ 2. Rồi các bạn quấn chỉ nè. Mình đâm kim vào cái vị trí các bạn đánh dấu đó. Đâm kim vào đây. Một sợi luôn. Kéo chỉ lên. Các bạn kéo dài ra nha. Rồi. Các bạn kéo hết qua. Là các bạn có 2 cụm rồi nè. Tiếp tục. Ở vị trí này nè các bạn mình bỏ nè.
các bạn quấn chỉ nè, đi 2 mũi kép đơn liên tục. Mũi kép đơn thứ nhất, mũi kép đơn thứ hai, gỡ kim ra, các bạn quấn chỉ đâm kim vào vị trí các bạn đánh dấu đó, một sợi luôn, kéo chỉ lên, các bạn kéo dài ra, quấn chỉ kéo qua 3 sợi luôn, các bạn được cụm thứ 3. Tiếp tục cụm thứ tư nè, ở chân mũi này các bạn bỏ nè, bắt đầu mình đi 2 mũi kép đơn liên tục. Mũi kép đơn thứ nhất, mũi kép đơn thứ hai, rồi gỡ kim đánh dấu này ra nè, các bạn quấn chỉ đâm kim vào vị trí các bạn đánh dấu đó, kéo chỉ lên, quấn chỉ kéo chỉ dài ra, rồi mới quấn chỉ kéo qua 3 sợi. Mình có cụm thứ tư. Tương tự như vậy thì các bạn đi đến cuối vòng ha, mình cứ bỏ một chân mũi, rồi đi 2 mũi kép đơn liên tục, sau đó quấn chỉ đâm kim vào chân mũi các bạn vừa bỏ đó, mình kéo dài ra, đi mũi nửa kép. Đây các bạn quấn chỉ nè, bỏ chân mũi này, đâm kim vào chân mũi tiếp theo, và mình đi 2 mũi kép đơn liên tục. Rồi các bạn quấn chỉ nè, quay lại chân mũi các bạn bỏ đó, mình đi một mũi nửa kép, các bạn kéo chỉ dài lên, trên kim có 3 sợi thì mình quấn chỉ kéo hết qua. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng nha các bạn sẽ có 32 cụm như thế này. Rồi sau khi các bạn đi xung quanh chân đế này, tổng số cụm hoa văn là 32 cụm như thế này nè các bạn. Như thế này mình gọi là một cụm nè, 1 2 3 4 5 6, các bạn đếm xung quanh chân đế như thế này. Tổng số cụm là 32 cụm ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ kết vòng bằng một mũi trượt nè. Các bạn sẽ đâm kim qua chân mũi đầu tiên. Phần này là các bạn lên 3 bính mình không có tính ha. Các bạn đâm kim qua chân mũi đầu tiên, kéo chỉ trượt qua. Rồi các bạn sẽ lên 3 bính, mình đi hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì các bạn xoay lại, mình đi ngược lại các bạn, mình không có đi tròn vòng như thế này. Các bạn xoay ngược lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi nè. Các bạn quấn chỉ nha. Mình bỏ chân mũi này. Bỏ chân mũi này nè. Các bạn đâm kim vào chân mũi. Ở đây là 2 mũi kép đơn của hàng đầu này các bạn. Các bạn đâm kim vào ở giữa nha. Đó, các bạn quấn chỉ kéo lên. Đi mũi kép đơn thứ nhất. Mũi kép đơn thứ hai. Rồi sau đó các bạn quấn chỉ nè. Các bạn quay lại. Các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi mà các bạn chừa lại đó. Mình đi mũi nửa kép. Các bạn kéo chỉ cao lên. Sau đó quấn chỉ kéo hết qua. Rồi tiếp tục. Các bạn quấn chỉ ha. Ở đây sẽ có 1, 2, 3 nè. Các bạn bỏ chân mũi này. Đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Chân mũi thứ hai là nó nằm ở rãnh giữa nha các bạn. Một mũi nè. Mũi thứ hai, mũi kép đơn thứ hai, sau đó quấn chỉ. Các bạn đâm kim vào cái chân mũi mà mình bỏ một mũi đó, các bạn kéo chỉ lên. Quấn chỉ kéo qua 3 sợi. Tương tự như vậy các bạn quấn chỉ nè, mình bỏ chân mũi này. Đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Đi 2 mũi kép đơn. Mũi kép đơn thứ hai là nó nằm ở rãnh giữa nha các bạn. Rồi quấn chỉ. Đâm kim vào cái chân mũi các bạn chừa lại đó. Kéo chỉ lên, kéo cao lên. Rồi, kéo qua 3 sợi luôn. Tiếp tục. Các bạn bỏ chân mũi này, đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Đi 2 mũi kép đơn liên tục. Rồi, quấn chỉ nè. Các bạn đâm kim vào chân mũi mình chừa lại đó, kéo chỉ lên. Rồi, tương tự như vậy thì chúng ta đi đến cuối vòng nha các bạn. Đến cuối hàng thứ hai thì các bạn đi như thế này. Còn 2 chân mũi và 1 chân mũi trượt. Ở vị trí này nè là các bạn chừa chân mũi này ha. Mình đi 1 chân mũi và 1 chân mũi trượt nữa các bạn. Sau đó các bạn quấn chỉ, mình đâm kim vào chân mũi, các bạn chừa lại nè, kéo chỉ lên, mình đi mũi nửa kép. Và các bạn kết vòng, mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên, kéo chỉ trượt lên. Rồi, mình đã kết thúc vòng 2. Bây giờ mình lên vòng 3. Các bạn lên 3 bính. Các bạn xoay lại. Tại sao mình phải xoay lại? Tại vì mình đi cái hoa văn, cái đường giống như đường zigzag đó các bạn. Một hàng thì nó xéo về bên trái, một hàng xéo về bên phải. Đó, hàng này là hàng thứ nhất là mình xéo về hướng bên trái. Hàng thứ hai xéo về hướng bên phải. Rồi hàng thứ ba mình lại đi cái đường này nè,
cái đường mà mũi nửa kép đó nó lại xéo về bên trái trở lại giống như hàng thứ nhất. Rồi chúng ta đi nè. Đây các bạn sẽ bỏ một chân mũi này, mình đi 2 chân mũi liên tục nè các bạn. Còn một chân mũi ở vị trí mũi trượt là cuối hàng mình sẽ đi giống như hàng số 2 nha các bạn. Các bạn quấn chỉ nè. Đi. Một mũi kép đơn. Mũi kép đơn thứ 2. Rồi các bạn quấn chỉ nè. Đâm kim vào chân mũi, các bạn chừa lại nè. Kéo lên. Rồi, tiếp tục. Bỏ một chân mũi này, các bạn đi vào chân mũi tiếp theo. 2 mũi kép đơn liên tục. Rồi các bạn quấn chỉ nè. Quay kim lại đi vào chân mũi, các bạn bỏ đó. Tiếp tục. Mỗi một cụm sẽ có 3 chân mũi nha các bạn. Mình bỏ một chân mũi, đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Đi 2 mũi kép đơn liên tục, sau đó quấn chỉ. Đâm kim vào chân mũi, các bạn chừa lại đó. Quấn chỉ kéo lên. Rồi quấn chỉ kéo qua. Tương tự như vậy, mình đi đến cuối vòng nha các bạn. Và mình lên vòng thứ 4 thì các bạn cũng xoay lại. Đến cuối vòng các bạn kết vòng đây, sau đó mình xoay lại. Mình đi mặt trái. Tương tự như vậy các bạn lên tổng cộng là 12 hàng như thế này các bạn. Các bạn đi 12 hàng chúng ta sẽ gặp nhau ha. Sau khi lên đủ 12 hàng, các bạn đếm như thế này: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi cái phần miệng túi, bắt đầu từ vị trí các bạn trượt mũi cuối cùng nè. Các bạn sẽ đếm nha. 1 nè, các bạn đếm 5 cụm, 1, 2, 3, 4, 5. 5 cụm các bạn sẽ đánh dấu ở vị trí giữa cụm thứ 5 và thứ 6 nè. Rồi bắt đầu mình lại đếm, bắt đầu từ đầu lại, 1, 2, 3, 4, 5. Đánh dấu vào. Rồi, khoảng này các bạn đếm 11 cụm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 rồi các bạn sẽ đánh dấu. Rồi mình lại đếm 5 cụm, 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn đánh dấu vào đây. Đây là phần mình làm cái miệng túi này các bạn. Các bạn sẽ kết vòng và cắt chỉ đây luôn ha. Mình giấu sợi chỉ ở đây luôn. Sau khi các bạn cắt chỉ và giấu sợi chỉ ở phần hông túi thì bây giờ mình bắt đầu đi cái phần từ kim đánh dấu này các bạn. Mình gỡ kim ra ha. Các bạn sẽ kéo sợi chỉ lên nè. Các bạn lên 3 bính, 1, 2, 3. Rồi, các bạn sẽ kéo qua nè. Mình quấn chỉ, các bạn sẽ đi bỏ cái cụm này. Cụm này là mình không tính ha, các bạn bỏ. Mình đâm kim qua cụm tiếp theo thì sẽ có 3 mũi như thế này, 1, 2, 3 nè. Các bạn cũng bỏ mũi đầu. Bắt đầu mình đi mũi tiếp theo. Các bạn sẽ đi 2 mũi kép đơn. Mũi kép đơn thứ nhất nè, các bạn nẹp cái đầu sợi chỉ vào luôn nha. Mũi kép đơn thứ 2. Sau đó các bạn quấn chỉ, quay kim lại, đâm kim vào cái mũi mình để trống lại đó. Các bạn đi một mũi nửa kép, các bạn kéo lên. Rồi, chúng ta đi tiếp. Các bạn quấn chỉ đi cụm tiếp theo. Được 2 cụm rồi, các bạn đi 7 cụm nữa. Chúng ta gặp nhau. Các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Các bạn đi 7 cụm nữa. Tổng cộng là hàng đầu tiên ở phần hông túi. Các bạn đi 9 cụm ha. Mình đi 2 cụm rồi. Bây giờ mình đi thêm 7 cụm nữa. Sau khi các bạn đi 9 cụm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi. Các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi một mũi kép đơn vào vị trí kim đánh dấu. Có nghĩa là mình bỏ một cái cụm này nữa nè các bạn. Ở hông túi này mình chia ra thì sẽ có 11 cụm. Mà các bạn bỏ 2 cụm thì mình đi còn 9 cụm. Rồi, chúng ta sẽ đi một mũi kép đơn. Rồi các bạn lên 3 bính, 1, 2, 3, xoay lại. Các bạn cũng sẽ bỏ cụm đầu tiên. 9 cụm, bây giờ các bạn đi hàng thứ 2 còn 7 cụm, mình bỏ cụm đầu tiên. Các bạn đi vào cụm tiếp theo.
Rồi tương tự như vậy mình sẽ đi 5 cụm còn lại nữa nha các bạn. Rồi các bạn đi được 7 cụm nè, 1 2 3 4 5 6 7 ở hàng thứ hai của phần hông đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ đi một mũi kép đơn vào vị trí đây nè các bạn. Ở đây là mình lên 3 bính nè. Và các bạn sẽ đi cụm đầu tiên của hàng thứ nhất nè. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào cái mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Các bạn đi một mũi kép đơn. Rồi các bạn lên 3 bính. Hàng thứ ba thì các bạn đi còn 5 cụm. Các bạn bỏ 2 cụm ở hai bên. Đây cụm này mình bỏ này các bạn. Mình đi cụm tiếp theo. Rồi chúng ta đi 4 cụm còn lại ha. Sau khi các bạn đi 5 cụm, bây giờ mình đi một mũi kép đơn vào chân mũi đầu tiên của hàng thứ hai. Là các bạn kết thúc hàng thứ hai. Bây giờ các bạn lên 3 bính. Xoay lại. Hàng thứ ba là chúng ta đi còn 3 cụm các bạn. Mình bỏ 2 cụm hai bên, còn lại 3 cụm ở giữa mình đi. Cụm thứ nhất nè. Cụm thứ hai. Cụm thứ ba. Rồi một mũi kép đơn vào chân mũi đầu tiên của hàng thứ ba. Rồi các bạn lên 3 bính. Hàng cuối cùng này các bạn đi một cụm. Mình quấn chỉ nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cụm ở giữa nè. Rồi mình đi một mũi kép đơn vào mũi đầu tiên của hàng thứ tư. 1, 2, 3, 4 đúng rồi, hàng thứ tư. Bên còn lại các bạn cũng đi y như vậy các bạn. Chúng ta sẽ đi tổng cộng là 5 hàng. Hàng đầu tiên là 9 cụm. Hàng thứ hai là 7 cụm. Hàng thứ ba là 5 cụm. Hàng thứ tư là 3 cụm. Và hàng thứ năm là chỉ còn 1 cụm. Và các bạn sẽ đi một mũi kép đơn. Đây hàng cuối cùng này các bạn. Rồi sau đó chúng ta duy trì cái sợi chỉ này nha các bạn. Các bạn đi tiếp. Các bạn sẽ đâm kim vào cái khoảng trống này nè. Mình đi 2 mũi đơn, các bạn đi đường viền. Một mũi đơn nè. Ở hàng cuối cùng, cuối hàng thì các bạn không có cắt chỉ mà chúng ta duy trì cái sợi chỉ đó. Bắt đầu mình sẽ đi cái đường viền luôn. Các bạn sẽ đi một mũi đơn nè. Mỗi khoảng trống các bạn sẽ đi 2 mũi đơn. Rồi, đến khoảng trống tiếp theo các bạn đi 2 mũi đơn. Ở phần này các bạn đi lỏng tay ha. Các bạn đi đừng có siết quá. Rồi khoảng trống tiếp theo các bạn cũng sẽ đi 2 mũi đơn. Khoảng trống tiếp theo đi 2 mũi đơn. Rồi đến cái phần miệng túi này các bạn. Đây các bạn bỏ ở cái vị trí tiếp giáp này nè. Cái mũi này mình bỏ, các bạn đi mũi tiếp theo. Để cho cái khoảng này nó bầu tròn lại đó. Rồi bắt đầu các bạn sẽ đi ở trên miệng túi này mỗi mũi. Các bạn sẽ đi mỗi mũi đơn nè. Rồi các bạn đi đến đây, các bạn nhớ mình bỏ ở vị trí này, các bạn đừng đi. Nếu các bạn đi thì nó sẽ làm tạo thành một cái góc này nó hơi khuyết vào chút xíu. Còn các bạn bỏ đi, chúng ta đi mũi này. Rồi nhảy lên đây đi 2 mũi, 2 mũi, 2 mũi, 2 mũi. Rồi khi các bạn đi đến cái phần đỉnh để làm quai nè, thì các bạn sẽ trượt 2 mũi ha. Mình đi khoảng trống này 2 mũi đơn rồi. Trên phần đỉnh này các bạn sẽ trượt 2 mũi. Một mũi trượt nè. Mũi trượt thứ hai. Rồi các bạn xoay lại, các bạn sẽ đi tiếp tục cái phần viền ở phía còn lại. Chúng ta đi y như vậy.
Rồi sau khi chúng ta hoàn thành thân túi, các bạn để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi cái phần quai này các bạn. Cái quai nó như thế này. Rồi các bạn đo sợi này, mỗi một sợi dài 8 mét. Sau đó các bạn chừa một cái đầu như thế này để mình kết vào phần thân nè. Bây giờ chúng ta đi nè. Mỗi một sợi dài 8 mét nha các bạn. Rồi chúng ta đi chỉ đôi. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau khi tạo vòng tròn ma thuật, các bạn sẽ lên 2 bính, một bính nè, 2 bính. Sau đó các bạn quay lại đâm kim vào bính thứ nhất, các bạn kéo chỉ lên. Rồi đâm kim cái vòng tròn ma thuật. Quấn chỉ, kéo lên. Lúc này các bạn thấy trên kim có 3 sợi nè. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi sau đó các bạn xoay lại. Các bạn sẽ đâm kim vào 2 sợi này nè. Các bạn đâm kim vào sợi thứ nhất nè. Quấn chỉ kéo lên. Là trên kim có 2 sợi ha. Rồi các bạn đâm kim vào sợi thứ hai nè. Quấn chỉ kéo lên. Rồi lúc này trên kim có 3 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo qua. Kéo hết qua 3 sợi luôn. Rồi sau đó các bạn xoay lại. Đâm kim vào sợi thứ nhất. Quấn chỉ kéo lên. Lúc này trên kim có 2 sợi. Sau đó các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi còn lại. Các bạn đâm kim luôn 2 sợi ha. Quấn chỉ kéo lên. Lúc này trên kim có 3 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Ở phần này các bạn đi lỏng tay thôi để cho mình dễ kéo sợi lên á. Sau đó các bạn xoay ngang. Đâm kim qua 1 sợi. Quấn chỉ kéo lên. Đây, đâm kim qua 1 sợi nè, quấn chỉ kéo lên. 2 sợi còn lại các bạn đâm kim qua hết luôn. Đâm kim qua 2 sợi luôn. Quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Xoay ngang lại. Các bạn đâm kim vào 1 sợi. Quấn chỉ kéo lên. 2 sợi còn lại các bạn đâm kim hết qua luôn. Quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Và tương tự như vậy, các bạn đi hết cái phần chỉ mình đo mỗi một sợi 8 mét như vậy, các bạn sẽ có được cái phần quai ha. Rồi sau khi xong phần quai thì các bạn khâu vào thân túi nha. Và một đầu chúng ta. Sau khi đi xong phần quai thì các bạn sẽ dùng kim khâu len để mình kết vào thân túi nha. Rồi. Bây giờ là các bạn sẽ khâu phần đúc gài vào.
Các bạn dùng kim và cước khâu, chúng ta khâu lại. Xong rồi các bạn. Mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi kẹp nách, nhỏ gọn, xinh xắn, dễ thương. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một em túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.